Biên hỏi giá chưa con? 250 hả? Rồi. Đây ở đây có hai phương tiện để mọi người đi nha. Phương tiện nhất là xe cái xe mà gọi là mình gọi là xích lô máy đó. Còn một cái xe thứ hai đó là xe điện. Đây là một cái loại hình xe điện mà nhà mình đón sư phụ xã đi xe điện đây. Đây cái xe điện này. Ok. Rồi cái xe màu xanh kia cũng là xe điện. Rồi, nào bây giờ chúng ta cùng review đi xe điện nó khác gì với đi xe. Vô ba. Lơ xe. Giống lơ xe quá. Ok, vô. Rồi, ok, đi xe điện. Đi 2 tiếng bây giờ. 2 tiếng luôn nha. Thiệt đó hả? Hả? Đi 2 tiếng hả? Không, 12 phút. 2 tiếng. 220 phút có 12 phút, ngắn gấp người. Hay quá, pin không thuốc luôn 2 tiếng. Pin dở quá. Nói được. Được. Nhỏ. Chừng té đó. Ít té được. Có đầy đủ hết. Nó bụng quá hả? Về ăn liền đừng lo. Cơm cá, cơm chiên, cá và cá khác. Cái xe này vui quá hả? Cái này xe điện. Còn hồi nãy cái xe kia là gọi là xe tricycle, xe gắn máy. Xe ba gắn máy. Xe gắn máy vào anh. Xe ba bánh gắn. Đi xe nãy cảm giác mới đã. Mặt thì anh có vẻ hơi buồn. Ở đây có những cái chợ luôn. Xe mập luôn vậy hả? Bán vậy nè. Nói chung là đứa nào buồn cho về Việt Nam. Một chặng đường. Lần đầu tiên đó giờ toàn là ba Điện take care cho đi du lịch không, bây giờ là phải tự lo. Ba mẹ con chạy chụp ở sân bay. Nhưng mà một trải nghiệm vô cùng tuyệt vời đúng không? Ủa hôm nay mà không có bị sự cố gì luôn hả? Không bị gì hết, nhưng mà cái lúc mà bay từ sân bay Manila đi qua Boracay á, thì bị đổi cửa bay, đổi cái cửa mà đổi tới khúc cuối á mới biết. Chạy muốn học gạch và mẹ với hai đứa nhỏ là những vị khách cuối cùng luôn. Hên quá hả? Chứ không là phải trễ chuyến nữa rồi đó. Đúng rồi, đến tí nữa là trễ chuyến là phải mua vé mới đó. Ở đây mà trễ chuyến là mua vé mới. Mà tại vì cái cửa của nó cũng tương đối gần nhau á, cho nên đỡ. Giống như ngày hôm qua là chị Mẫn Thanh à? Chị Mẫn Thanh coi như là 3 lần mua vé. Ôi trời, 3 lần. Tưởng 1 lần nữa chứ. Ừ. Dễ sợ vậy. 3 lần, nhưng lần đầu là mua cho cả đoàn. Bởi vậy cái này là phải nghe lắng nghe nhiều á, tại vì nó đọc á mà mình không có để ý. Không đọc luôn hả? Cô Vân là nó đọc tên hai đứa nhỏ. Đây là mẹ hên á, bên đây hôm qua nó không hề đọc luôn. Với lại phải coi cái bảng điện tử nữa. Mẹ coi liên tục luôn á. Mới đầu là coi 2 lần. Cái sân bay đây rất là nhỏ, nhiều khi mình sân bay như cái chồng. xe điện thì tốc độ chạy hơi bèo, không thể so với lại đúng không? Nhưng mà chở nhiều hơn anh. Chở nhiều hơn và ngồi thoải mái hơn. Còn nếu mà các bạn muốn trải nghiệm á, thì các bạn phải đi cái xe kia. Không tốc độ luôn. Tricycle đấy, xe điện, đó là cũng là xe điện đây. Tricycle mà nói là có ngay. Đó, xe điện. Đây là xe ba gác máy. Không, là cái xe gắn máy người ta gắn thêm cái buồng. Đúng rồi, gắn thêm cái buồng. Ở đây phải chạy không á? Hay chứ bộ. Đây về cái này mới là đặc sản của nó đó. Mà phải là xe phân khối lớn nó mới chở nổi. Mấy chục năm vẫn giữ anh hả? Ừ, nó là những loại xe truyền thống của nó luôn.
Rồi cùng ngắm đường phố một chút xíu. Mình cũng không biết bao giờ mình có dịp quay trở lại đây, cho nên là mình cố gắng mình quay. Chuyến đi này đúng là chuyến đi bão táp. Đi đến xứ Bão thì đúng là phải là chuyến đi bão táp. Đây, zigzag zigzag. Vậy chứ mà vô khách sạn là phải lắm. Feliz Hotel. Feliz. Đừng nói đi lộn đường. Hả? Feliz Hotel. Station 1, 2, 3. No. Sorry. Nhưng mà phải thừa nhận một điều là ở đây người Philippines ở Boracay này người ta làm du lịch hơi bị xuất sắc. Một cái hòn đảo nhỏ, một đảo nhỏ vậy thôi, sân bay nhỏ xíu à. Nhưng mà khi mà khách du lịch mà đến rồi là họ không phải lo lắng gì hết. Họ xuống họ đón đưa đó, nãy giống như đó tìm hành khách, mẹ ba đưa cái vé của mẹ là họ đi tìm luôn. Cảm giác hầu như là tất cả mọi người đều biết tiếng Anh hết, không người biết ít nhiều tiếng hết. Không, nhưng mà có vẻ họ rất quan tâm đến du khách đó. Cái đó là cái là quan trọng. Nhiệt tình, họ đi tìm mình, họ hướng dẫn, họ dắt mình đi. Ngay cả ngày hôm qua là đó, Bắc Sơn bị mất cái passport đó. Vinh. Vinh đâu? Chú Vinh ơi, chú Vinh. Chuyền tay. Ngồi vậy mỏi lắm á. Đi lộn nha bạn. Đi mòn hả? Đi mòn vậy á. Bão táp nữa. Có vẻ đi nhầm đường rồi. Bác Tài đang dò. Mình nói cái phố đó cho ảnh được không ta? Cái phố đó chắc là ảnh biết á. Feliz Hotel. Cái phố mà đồ ăn, cái phố mà mua đồ á anh, cái phố đó tên gì? The Mall. Dimon. Ok. Hy vọng là không làm. Em muốn gì đó trời. Em muốn được chấm. Không có. Em muốn được chấm. Em cần. Tôi nghĩ rằng là các cái tỉnh thành ở Việt Nam mình á, mình nghĩ rằng biển đảo là ở mình đẹp hơn ở đây nhiều lắm á. Thật luôn, nhưng có điều là cái cách tổ chức dịch vụ của mình rất là yếu kém. Nếu mà các những người mà tổ chức du lịch hoặc là các cái trung tâm xúc tiến du lịch ở các tỉnh, ví dụ như ở Quy Nhơn, ở Phú Yên, ở kể cả Khánh Hòa, Nha Trang vân vân, những thành phố du lịch nên cử người sang Boracay một chuyến để xem. Họ làm một cách rất là đơn giản luôn. Nó có bốn cách di chuyển từ cái khách sạn tới sân bay. Di chuyển thường như mình mới nãy, di chuyển bằng xe van, di chuyển bằng thuyền tốc độ cao, di chuyển bằng trực thăng. Nhưng mà trực thăng ra sân bay hả? Mai mình đi trực thăng ra sân bay. Sang chảnh. Nhưng mà trực thăng thì mình cũng phải ra ngoài, cũng phải ra Đúng cái chỗ đó nó mới đậu. phải có bãi đáp mà sao trực thăng rồi mới đi được chứ. Đây là nó đáp ngay chỗ sân bay luôn á. Sân bay. Thật sự luôn á. Đúng là lúc đầu mình đến mới ấn tượng, lúc đầu mình rất là lo, mình nghĩ chết ra là chuyến đi này coi như phá sản rồi. Cái xui tận mạng rồi từ ngày đầu chứ. Nhưng mà ngày qua khi mình tới khách sạn rồi mình thấy quá đã, đúng không? Vô ngay trung tâm mua sắm rồi ăn uống rồi ăn vặt cái rồi tối hôm qua đi ngồi ở một cái bar ở ngay bờ biển,
Rồi nghe một cái dàn nhạc chơi thôi rồi nữa mới nó đã. Không chờ chơi trước vậy luôn. Đó để còn đêm nữa. Ở khách sạn mà bỏ cái giò ra Nếu khỏi mà cửa ngày là mai cái rồi. xuống thì mình vẫn có thể tổ chức đi một tour và có nguyên cái băng nhạc đó chơi cho nó luôn. Đã chưa? Bỏ giò khỏi cửa là có đồ ăn. Nhưng mà giờ mình có muốn đi cái đó hay không đó không quan trọng. Mình cũng không biết giá nữa để về coi lại cái đó. Mình tính toán cái giá này trên đây, nếu mình đi cái tour đi đảo trên đây thì bao nhiêu tiền, còn mà nếu mình quyết định mình mai mình đi một cái tour đảo đó và có băng nhạc chơi là nhiêu tiền mình tính lại. Cái chỗ quán Nhật nó có sashimi rồi ấy, Rồi đây là Nhật á hả? dạ nó có sashimi. Rồi sau lên để không biết. Rồi sắp tới rồi, ra đường lộ rồi, yên tâm. Ủa này gần khách sạn mình luôn rồi đó. Gần lắm rồi. Very close to our hotel. Đó, khung mình là bây giờ khách sạn mình ở đây, xung quanh 100% rồi mấy bạn. Và bài cái Đây là phần cuối của Không sợ đói. mỗi cái cục này mỗi cái nhà hàng. hành trình giải cứu Câu cục lớn cục ba bé. nữ nhân của quốc dương Dubai, Ả Rập Xê Út. Colomon. Colomon. Sắp về tới khách sạn rồi quý vị các bạn ơi. Nghe có giống tên của Ai Cập không? Colomon. Và đây là cái trải nghiệm đi xe điện nha. Mọi người đã xem cái clip trải nghiệm đi xe, quá nhiều clip đi xích lô máy rồi. Tricycle, giờ là đi electric car. Đó, còn cái dạng tricycle cái sao thì Chưa có mô tô của Đức mà đạp cái này cũng còn thua luôn. tricycle này chở đồ. À bán đồ. Logo bán gì vậy? Water. Không, cái đó là quảng cáo. Quảng cáo. Đây trái cây cũng rất là nhiều nè, chuối, riêng ở đây đặc biệt là chuối. Ngon quá. Giết ơi, giết ơi. Quá đuối. Nó phở. Đừng lo coi dân cây nhịn theo khoảng 2-3 tí nữa được ăn. Nó rồi 2 tí nữa tới mà. Chỉ có ăn là người đó. Rồi xuống check in đi ăn xong về ngủ một giấc. Còn đâu cần check in nữa đâu. À không check in Phòng có hết rồi. Bây giờ là 11 giờ 15 giờ. Boracay, Philippines. Quay viên seafood kìa. Ở đây không ai đội chứ gì. Hôm nay là bán đô Xe nè. mô tô không mà không đậu. Ông bên chở mình đòi ăn đô nè. Rồi, chào tạm biệt quý vị các bạn nha. Giải cứu đã thành công. Tất cả mọi người đang chuẩn bị ngủ. Đói quá rồi. Chưa thành công đâu để cho ăn, không thành công.